Rồi hôm nay em lên cho anh em con xám Mỹ anh em ơi. Con này hiện tại nó là 1,9 kg, có bầu diều nhẹ nha. Cán cấn vuông. Con này giá 1,7 bao ship các tỉnh cho anh em. Anh em nào thấy hợp nhãn thì lô cho mình nha. Con này ở phía bên cánh phải trên đầu cánh nó thiếu dày cọng lông nha anh em ơi. Thiếu dày cọng lông ở trên đầu cánh. Gà tơ mới lớn nha, chưa đẻ lưới xo. Gà này hơi lớn ký nha. 1,9 kg, có bầu diều nhẹ, chưa đẻ lưới xo. Giá 1,7 nha. Anh em nào thấy hợp nhãn thì lô cho mình.